Nay con học được kiến thức về vệ sinh kinh nguyệt, cách dùng băng vệ sinh khi mình đau bụng thì mình sẽ làm như thế nào. Nghe tin mà bão đến á, thì con cũng thấy sợ hãi, thấy lạnh với lại gió nó quá là mạnh luôn, giống như là sắp phải cái chuyện này. Người ta nói là có nguy cơ nước dâng, thế là kêu nhà con đi di dời lên trường cấp 3 để trú ẩn. Nay nhà con được hỗ trợ cái bộ vệ sinh cá nhân thì trong đó có kem đánh răng nè, băng vệ sinh, xà phòng, có dù nữa. Con thấy là xà phòng là sẽ giúp chúng ta rửa tay rửa chân sạch sẽ, chống khử vi khuẩn. Nay con học được kiến thức về vệ sinh kinh nguyệt, lần đầu tiên mà bị ở trường hoặc là ở ngoài đường xử lý như thế nào, không được uống lạnh, ăn cay hoặc là cái đồ không có tốt cho khi kinh nguyệt tới. Con thấy những kiến thức đó rất là bổ ích, quan trọng, và cái tờ rơi là giúp con bảo vệ sức khỏe của mình, sẽ giúp cho những người con gái mới lớn như con là rất là tự tin.